Guru Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, đến duyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh tử ly khổ đạt lạc, tốc chư ocean. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Allah Hadi Samyao Samputo Xie. Namo Tát Đắc Tha Tô Đà Đa Ya Allah Ha Đề Tam Miệu Tham Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou chi, yan jie ru lai zhen shu yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors, Amitabha. Chư Phật菩萨，地藏菩萨，师父上人，各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa thượng Tuyên Hóa, quý sư cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Okay, one slide, 1157. The Earth Store Sutra lecture, tấm số 1157. Speaking of human heavenly blessings, nói về cái phước của loài người với cõi trời. The Emperor Liang of the Wu Dynasty asked Patriarch Bodhidharma, Lương Hoàng đế hỏi tổ Bodhidharma. Since I became the emperor, I built temples and allowed people to lead the home life. How much merit and virtue does that create? Khi mà tôi thành hoàng đế bây giờ, tôi xây rất nhiều chùa cho rất nhiều người xuất gia. Tôi tạo công đức gì? The patriarch replied, actually, you created no merit and virtue at all. Only human heavenly small fruitions that causes without flaws. Ngài Bodhidharma mới trả lời, thực ra không có phước, không có đức gì hết. Tại sao vậy? Ngài chỉ tạo ra những cái tiểu quả về loài cõi trời với cõi người thôi. Là đó là tạo là những cái nhân về có lậu thôi, hữu lậu thôi. So the emperor then asked, what is true merit and virtue? Hoàng đế mới hỏi, vậy cái công đức chân thật là sao? The Bodhidharma said, pure wisdom, perfect and wonderful. Cái huệ nó vẹn toàn và nó huyền diệu. Its substance empty and still. Cái thể của nó là nó không và nó
nó tịch. Such merit and virtues cannot be sought in the world. Những cái loại công đức đó không thể tìm ở trong cái thế gian này. Accordingly, one should then only accord with real prajna, real wisdom. Bởi vậy, mình nên chỉ hồi sự hướng lý để mà mình ứng thuận với cái trí huệ bát nhã. Any questions? Ai thắc mắc gì không? This is a famous anecdote because Emperor Liang of the Wu dynasty met the Bodhidharma because he heard that Bodhidharma is a big shot in Buddhism. Đây là cái chuyện rất nổi tiếng là cái vua Lương Võ Đế gặp với ngài Bồ Đề Đạt Ma khi ngài Bồ Đề Đạt Ma đi qua từ Ấn Độ qua nước Tàu để mà đem đại thừa qua nước Tàu, nước Trung Hoa. That's when Bodhidharma brought Mahayana from India to China, and Emperor Liang then made an offering to him and requested Dharma. Then Lương Võ Đế mới là cúng dường cho ngài Bồ Đề Đạt Ma và để thỉnh pháp ngài. And he was bragging about how good he was towards Buddhism. Ông mới khoe với ngài Bồ Đề Đạt Ma là ông tạo đức công đức nhiều với Phật giáo. In building temples and sponsoring people living the home life, bằng cách xây chùa, cúng dường cho những người cho chùa tháp, với lại cho rất nhiều người xuất gia. And so when he asked, how much merit and virtue do I have? Thì khi mà hỏi ngài Bồ Đề Đạt Ma là tôi đã tạo bao nhiêu công đức, thì ngài Bồ Đề Đạt Ma nói là không có công đức gì hết. Bodhidharma bluntly said, zero. You have zero merit and virtue. Okay, and this is a fact. He's referring to no merit and virtue that is transcendental. Đó là nói về cái không có công đức của xuất thế. Okay, you need to plan transcendental merit and virtue for you to obtain liberation. Tại vì quý vị lúc mà trồng phước đức á, phải nhớ trồng cái phước đức để xuất thế, chứ không phải trồng phước đức để tại thế. Okay, so when Emperor Liang of the Wu dynasty did all those merit and virtues with Mahayana, was with the mindset of trying to get with the improper mindset. Lúc mà trong bố thí như vậy mà cái tâm bị lệch, bị trật. Okay, when you plan blessings, you should not when you practice giving, you should not practice giving with hoping to get something out of it. Okay, đừng có bố thí mà mong là mình được cái gì đó, được cái gì lại trong cái sự bố thí mình. You give with that kind of mindset, all you get is blessings without flaws. Nếu cái tâm quý vị bố thí như vậy, quý vị chỉ được những cái quả, những cái trồng cái nhân để sau này được những quả có hữu lậu thôi. Okay, the danger with that is that when you have blessings without flaws, khi quý vị có cái phước hữu lậu, nó rất là nguy hiểm. It is dangerous because you can go astray with blessings and outflows. Tại vì cái phước mà hữu lậu nó làm mình dễ đi là lạc đường. Okay, because when you have blessings with outflows, you tend to be led astray because you tend to abuse your blessings. Tại vì cái phước mà hữu lậu là cái phước mà để quý vị hưởng thụ. The blessing outflows are the kind of blessings for you to enjoy those blessings, to use those blessings. Whereas the blessings without outflows are the blessings that are meant for you to obtain liberation, that you can cultivate with. Ngược lại, những cái lợi phước mà nó vô lậu là những cái lợi phước mà để giúp quý vị tu hành,
để giúp quý vị cuối cùng đắc được cái giải thoát. Còn cái phước mà hữu lậu là cái phước để giúp quý vị hưởng thụ cái phước đó. So whereas the blessings with outflows are the blessings that for you to enjoy your blessings, to enjoy life, to have a comfortable life, to have a real good life, have a wonderful life, does not help you obtain liberation at all. Okay? And you get what you sow. Thành ra mình trồng cái gì mình được cái quả đấy. Any questions? Unfortunately, when Bodhidharma explained that to Emperor Liang, he was offended, and he did not seek the help from Bodhidharma. Khi mà Hoàng đế Lương Bảo Đế mà nghe ngài Bồ Đạt Ma trả lời như vậy, ngài rất là bất mãn, thành ngài đuổi khéo ngài Bồ Đạt Ma đi. And that's why even though Bodhidharma wanted to help Emperor Liang, mặc dù ngài Bồ Đạt Ma muốn giúp Lương Bảo Đế mà giúp không được, he cannot help. Okay? And later on, Emperor Liang fell to and became a hungry ghost. Sau khi ông Lương Bảo Đế chết, bị đọa làm ngạ quỷ. Okay? It takes a lot of blessings to become an emperor. Muốn thành một cái hoàng đế cần rất là nhiều phước mới thành hoàng đế được. Rồi khi mà hết cái phước nó xài, cái phước hoàng đế xong rồi nó đọa xuống làm ngạ quỷ. So Emperor Liang used up a lot of his blessings with outflows, and to become an emperor. And after he done being an emperor, he fell to the hungry ghost realm. Okay, and that's a beautiful illustration of the fact that if you plan blessing with outflows, you tend to get into trouble. Cái câu chuyện cho quý vị thấy rằng là khi quý vị trồng cái nhân, trồng cái phước mà có lậu đó, nó rất nguy hiểm. Okay, you don't just give. Đừng có nghĩ mình vào chùa mình cúng là được, là xong đâu. You have to give the proper practice, proper giving dharma. Phải cúng dường cho đúng thì mới được hưởng. Okay, any questions? And this, so for example, the Chinese, những người Trung Hoa, người ta có cái truyền thống ta cúng dường chùa chiền rất là nhiều. The Chinese, they have this tradition, beautiful tradition of going to the temple and make offerings. Why? Because especially the people, the family are well off. Những người gia đình mà người ta bên người Trung Hoa mà có giàu, có của cải đó, thường ta biết là phải cúng dường. Cha truyền con nối là chuyên môn vào chùa cúng dường. So they teach their own children to go to the temple and plant blessing, make offering to the temple. Why is that? Because they get a lot of blessings out of it. Cúng chùa chiền như vậy rất là nhiều phước. Okay. Unfortunately, that is the wrong dharma. Rất tiếc ra cái pháp trật. Okay, because the planting blessings with outflows. Tại vì nếu mà trồng cái loại phước đó là cái phước có hữu lậu, nó có hại lắm. Okay. What's the danger with having material blessings? Có cái mà cái tai hại của cái phước mà về vật chất, cái phước hữu lậu là sao? Okay. You get the God complex. Vì có cái tưởng mình là trời. Muốn gì được đấy, muốn gì làm đấy. Để tạo, không có cái nghiệp gì mà không tạo hết. If you have the God complex, there's no offense you will not create. That's why you fall very, very quickly. Bởi vì vậy mới đọa rất là dễ. Okay? Alright, next. 1158. Moreover, Earth Store, if in the future the kings of countries, Brahmins and others are filled with great kindness for the duration of a single thought upon seeing the old, sick, or women in childbirth, and provide them with medicinal herbs, food, drink, and bedding so as to make them peaceful and comfortable, the merit
of their giving is quite inconceivable. For 1,000 aeons, such kings will constantly be lords of the pure dwelling heaven. For 200 aeons, they will be lords in the sixth desire heaven, and they will ultimately attain Buddhahood. They will eternally not fall into the evil path, and for 100,000 lives, they will hear no sounds of suffering. Phước sư Địa Tạng未来世中有诸国王及婆罗门等，见诸老病及生产妇女，对不对？谢谢。若一念间巨大慈心，不施医药、饮食、卧居，使令安乐，如是福利最不肆意。100劫中常为净居天主，200劫中常为六欲天主，毕竟成佛，永不堕恶道，乃至百千圣中闻不而不闻苦生. Lại nữa, Địa Tạng trong vị lai những vị quốc vương cho đến Bà La Môn đặng thấy những người già bệnh và sinh sản phụ nữ, mà dầu chỉ trong một niệm phát đại từ tâm, chu cấp y dược, ẩm thực và ngọa cụ, khiến họ an lạc, thì phước lợi này rất bất khả tư nghị. Trong 100 kiếp thường làm chú trời tịnh cư, trong 200 kiếp thường làm chú trời lục dục, cuối cùng thành Phật, vĩnh không đọa ác đạo, cho đến 100.000 đời không nghe đến âm thanh đau khổ. That refers to the blessings from the field of compassion perspective. Cái này nói về cái phước đức mà khi mà mình tu cái pháp bố thí và về cái lòng từ bi. So the old and sick are in great suffering. Người già với là người bệnh đang khổ sở. If they don't get help, they will suffer agonizing death. Nếu họ không được giúp đỡ, thì họ sẽ chết một cách rất đau đớn. Similarly, the women in childbirth need help, food, medicine in a timely way. Otherwise, both the mother and child can perish in great pain. Giống như vậy, những cái người phụ nữ trong sanh đẻ đó, thì phải cần sự giúp đỡ về đồ ăn với là cái đồ thuốc men, nếu đúng lúc, nếu không thì cha mẹ với con sẽ có thể chết một cách trong cái đau đớn. And the Buddha is one of the 8 kinds of field blessings. Phật là một trong 8 cái phước điền. What are those 8? 8 phước điền là gì? Number 1 is the Buddha. Thứ nhất là Phật. Number 2 is sages. Thứ nhì là những thánh nhân. Okay. Number 3, the monks. Thứ ba là các hòa thượng. Number 4, the Earth. Thứ tư là những người Asale. Okay. Acharya, meaning the teaching monks, những người mà thầy dạy pháp đó, dạy giới. Number 5, monks. Thứ 5 là những người tăng. Remember what's the difference between 3 and 5? Okay. 3 is a very senior monk. Cái thứ 3 hòa thượng là người tăng rất cao hạ. Okay. Number 6 and 7, father and mother. Okay. Number 8, the sick people. Thứ 8 là cái người bị bệnh. It says here, of all these 8 fields of blessings, if you help the sick, that is the highest form of blessing you can get out of it.
Thành ra về cái phương diện này là thấy người bệnh mà giúp thì trong tám cái phước điền này, khám bệnh là cái mà phước lớn nhất. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay, that's from the field of compassion perspective, đó về phương diện mà cái phước điền về cái tâm từ bi. It says, this text here says, if a single thought of kindness, cái văn nói rằng phát đại từ tâm, only a duration of a thought, một cái niệm thôi, then you have inconceivable blessings, mà có rất nhiều phước. You Lord will be a Lord for 400 years, for 100 kalpas. You'll be the Lord of the pure dwelling heaven, làm Chúa Trời định cư trong 100 kiếp. And then you'll be also have the blessings to be Lord of the 6 desire heavens for 200 kalpas. Làm Chúa Trời lục dục trong 200 kiếp. Okay, một cái niệm thôi. This is one thought of kindness, of trying to help others. Okay. Một cái niệm khởi lên là mình giúp có tạo được cái phước như vậy. Okay. In the Great Shastra, trong Đại Luận, nói rằng, if when you give and you're not apart from desire, you'll be born in the human realm with great wealth and honor, as well as the 6 desire heavens. Khi cái vị bố thí mà vẫn còn cái dục vọng trong đó, thì cái phước báu thì mình sẽ sinh vào cõi người và rất giàu có và rất được tôn trọng, có địa vị. Cũng giống như được sinh vào cái cõi trời của dục giới. Okay. And if you can be apart from desire, from what giving, you can be born to the Brahman heaven, up to the abundant fruit heaven. Ngược lại, nếu như lúc mà cho mà cái tâm không có cái dục vọng, thì có thể sinh vào cái phạm thiên, với là quảng quả thiên. Okay. Okay. Now, if you're apart from the form mind and give, you'll be born in a formless realm. Nếu quý vị bố thí, okay, mà không có cái tâm của cái tâm của cái sắc giới, là mình sẽ trồng cái nhân để mà sinh vào cái vô sắc giới. And if your mind is apart from the 3 realms and give, you will attain arhatship. Nếu trong lúc bố thí mà cái tâm mà không có cái tâm của ba giới, thì sẽ đắc được niết bàn, đó là được đắc a la hán quả. Okay. If you give and loathe evil, scatteredness and chaos, okay, and you cherish leisure and stillness, you will obtain pratyeka Buddhahood. Nếu như bố thí mà ghét cái ác, không thích cái hồ đồ, không thích cái loạn, mà thích cái nhàn hạ, thích cái tịch tịnh, thì sẽ đắc được Bích Chi Phật. Are you paying attention, shorty? See, pratyeka Buddhahood. Okay. And when you give rise to great compassion, nếu mà cho mà cái tâm mình, cái tâm của đại bi, wishing cross over living beings, mình muốn cứu tất cả chúng sanh, you will obtain the foremost, deep and profound, ultimate pure wisdom. You will attain Buddhahood. Trong tương lai sẽ đắc được cái đệ nhất
thâm sâu và cái trí huệ rốt ráo trong tương lai sẽ thành Phật. Okay. Any questions here? Anyone not clear about any of these distribution? Ai có thắc mắc về những cái quả khác nhau này không? Yeah. Is it clear to all of you? Ai cũng nhìn cái này hiểu hết phải không? Yes. Nó hơi khó hiểu một tí. So you do not understand any of it? Okay, let me explain to you. Okay. This is from the mindset. Cái này là về cái phương diện, cái tâm mình khi when you practice giving. Remember earlier the prior slide. Okay. Okay. Cái phần trước là mình nói là về cái phương diện về cái phước điền, cái loại phước điền. Bây giờ mình nói về phương diện của cái tâm của mình khi mình bố thí. Okay. From the field of compassion perspective, you can pick. It's from who do you give to? Okay. Now we're talking about how you should give. Is it clear? Now this is here is refers to your mind, how it should be like when you give. Cái này là hồi nãy nói về cái phước điền, mình cho người ta chọn cái chỗ cho. Còn này mình chọn lúc mình cho cái tâm mình phải ra sao, mình phải hiểu cái đó. Is it clear? They have different retribution. Một cái quả nó khác nhau. Cái hỏi là cái nào là quan trọng, cái nào mình cái phước điền hay là cái tâm? What do you think? Depends who you are. Có người nói tâm. Right? Somebody said your mind. I say it depends who you are. Tùy mỗi người. Okay? Suppose you are an evil person. Chẳng chứ vì ác. Okay? Nhưng mà nếu mình chọn cái tâm là chết rồi. If you choose the mind, perspective of the mind, you're dead in the water. Because you're so evil. You're better off sticking to few more blessings. Cái tâm mình ác đó, thì mình chọn cái phước điền. This is what still gives us a chance, right? That for example, people like us who are so evil, who are so confused, you better find a good few of blessings. Nên như những người mình còn tối tăm quá, mình còn lộn xộn quá này, thì mình chọn cái phước điền cho nó đúng không? So you have to discriminate there. Lúc mình còn tối tăm, mình còn sự phân biệt, mình phải chọn cho đúng chỗ. Okay? Whereas if you have a little bit công phu, ngược lại nếu cái vị có một tí công phu rồi, okay? Then you have to understand that the mindset you're in when you give is very important. So hiểu lúc mình có công phu rồi, có hiểu pháp rồi, cái tâm khi mình bố thí nó quan trọng, nó có ảnh hưởng tới cái cổ báo của mình. Does it help Danny so far? Can you translate for her so far? Yeah, eventually. Okay. Now, we are in the desire realm right now. Bây giờ mình trong cái cõi mình bây giờ đó. Okay, I'm talking about everyone now. Okay. The way the mindset we are right now. Okay. Especially after eating a good lunch. Chẳng bây giờ mình đang ở trong dục giới. Nhất là sau khi mới ăn trưa xong, ăn cơm ngon. Okay. Your mindset is the first line. Sau khi ăn cơm ngon nê mà sung sướng đó là cái hàng đầu tiên là của chúng mình đó.
This is why I don't eat lunch. It's because it saves me from the first line. Thành ra lâu lâu tôi nhìn cơm như vậy, nhìn bữa trưa như vậy là tôi né được cái hàng đầu tiên. Okay? When you eat, you have a real nice lunch. Okay? You eat a good meal for lunch. Okay? You're in the first line when you give. Do you buy that text? See, that's why you didn't come here for lunch. Because it says here that, see, we give and our mind is full of desires. Okay? Lúc mình cho cái tâm mình nó rất là nhiều cái dục vọng. Remember, you just ate a good meal, so your mind is still set on a good food. Okay? Càng mới ăn xong, đồ ăn nó ngon, mình còn nhớ đồ ăn, cái tâm mình đang còn thích đồ ăn. Okay? I'm not being facetious. This is a fact. Okay? When your mindset is like that, you're giving it, you only get the human realm and with great wealth and honor, and maybe the desire of heaven. That's it. Okay? Does it make sense? Quý vị đồng ý như vậy không? Does it make sense to you? Okay? You give, and your head is full of desires. That's all you get. Cái tâm mình lúc mình bố thí vào chùa, see, you take the time to drive to the temple, and you remember you're supposed to practice giving. Tới chùa muốn cúng dường, right? And then you wait after you eat lunch and practice giving. Boy, are you in trouble? Quý vị tới chùa xong mà đợi thức ăn xong trưa rồi mới đi cúng cái đó kẹt dễ sợ lắm. I tell you, this is why I usually practice giving before I eat. Vậy trước khi ăn tôi cúng dường. Okay? Is it clear? Okay? On the other hand, second line, hàng thứ nhì. Okay? If your mind is not full of desires, you practice giving, you'll be born in the form realm. That's what it means. Nếu như tâm quý vị lúc mà quý vị cho bố thí một cái tâm mà nó ít dục vọng, okay, thì mình sẽ sanh ra vào cõi sắc giới. For example, okay, let me be blunt with you. Okay, is it okay, or you want me to wrap it into some nice wrapping so that you're not offended? Huh? Cái gì muốn tôi nói thẳng là tôi muốn nói quanh co để cho nó đẹp đẽ. I give an example. Okay, I give an example that you need to pay attention to. Okay, for example, you go to the temple. Okay, especially you boys, nhất là mấy người đàn ông đó. Thấy cái bà xinh quá. You saw a nice looking girl at the temple. And then you say, "Ooh, I'm going to impress her. I'm going to pull out a $20 bill and flash it, and then throw it in the donation box." Okay? So far, so good? Shh, I'm cheap. Tôi nói dạng như người đàn ông. Tôi đàn ông qua chùa, thấy một cô đó xinh, muốn làm le, thành lấy rút móc cái bót ra, lấy cái tờ 20 đồng. Người nói rằng chê có 20 đồng, thôi kìa 50 đồng. Okay, maybe $50, I don't care. Okay, so you get, lấy 20 đồng, xong lắc xong đẩy vào nó, đẩy đi về thùng xương. That's line number 2. You get it? Did you get my drift? Nghe có hiểu không? Tại sao? Why line number 2? I'm trying to tell you something. When you indulge in sexual desire, sexual thoughts, okay, that's line number 1. If you pay attention, okay, and you give and your mind is free from sexual desire, that's line number 2. Nếu mà cho một cái tâm mình nó không bị vướng vào cái tình dục thì có thể là cái hàng thứ nhì.
Okay? So don't look at man's body and then give. You only get line number 1. Nếu cái vị nhìn biết là ông cho đã, xong rồi tới bỏ tiền vào thùng xương là chỉ được cái hàng đầu tiên thôi, là hưởng được cái dục giới thôi. Okay? This is why in Master Srinivas temple he says girls and boys are different. Bởi vậy cái chùa ông Tiêu Hóa ông chia nam với nữ đó, nó phân biệt ra như vậy. Because you know, you sit there, you sit there and you sit next to a girl and then she puts on these fancy French perfumes. You can't help but to have false thought. And you go back and you give $1. Boy, are you in trouble. Because you're still thinking about that perfume. Bởi vì bên chùa Tiên Hoa chia ra nam nữ phân biệt ra như vậy. Chẳng như mấy người đàn ông ngồi bên cạnh mấy phụ nữ đó, mấy phụ nữ xức nước hoa đó, thơm, rất là thơm. Thành ngồi hưởng cho đã, hít nước hoa cho đã, xong quay lưng lại mình rút tiền ra mình bỏ thùng xương cái gì, cái tâm mình vẫn nghĩ nước hoa như thường là chết ngắt. You got that? Be very careful. Does it make sense to you, Roberta, or not? It doesn't happen to you, right? Never. Never. I remember there's an old man in San Jose. I was thinking I would match you up with him. He has lots of money, who's sick. Remember? He was negotiating with me how much he's supposed to give me so that I can heal him. Yeah. Lần trước mấy năm trước tôi đi San Jose, tôi dạy thiền, rồi có cái ông già đó ông vào, ông nó đồn sao, ông già nó vào, ông nói là tôi nghe thầy chữa bệnh được, thầy cần tôi cúng dường bao nhiêu thầy chữa giùm tôi. Mà ông già nó giàu, tôi nói là tôi không lắm á, tôi không ham tiền lắm á, mới chữa được. Thành tôi tính cả cho bà này, tại vì nhưng bà này không thích ông thế nào hết đó. Anyway, cái ông ngồi cũng thương lượng với tôi từ đầu chí cuối, thương lượng là mới. So he's negotiating with the whole time. Yeah. Anyway, so you get it? Be careful. Nhớ nha, watch out, especially those sexual desire thoughts. Okay, that's line number 1, for sure. You free from that, maybe number 2. Nếu quý vị mà không bị cái kẹt cái dục vọng đó, có thể là được vào cái sắc giới. Okay? Is it clear enough, Ước, or you have any questions here? So if I give and thinking, hoping that I can get something back, it's still That's line number 1. Yeah. It's still desire. You give with desire to get some retribution, some good retribution, and you will. Mình bố thí, mình hy vọng mình được cái quả tốt, quả báo tốt. Okay? Thì mình sẽ được. Okay? But that's only line number 1. That's all you get. Is it clear? Okay? You have to be free from the desires for you to be born to the form realm. Nếu quý vị bố thí mà cái tâm không bị kẹt vào cái dục vọng thì mới được cái phước quả báo của cái sắc giới. Okay? What is the form realm? Samadhi power. Sắc giới là có định lực rồi. Any questions? And then from that, and when you're in the form realm, khi vào quý vị ở trong sắc giới á, bị kẹt vào cái sắc. Your mind is stuck on form. What is the mind being stuck on form mean? Those you are in first to fourth dhyana, what is the mind stuck on form mean? Những cái người mà đang từ nhị thiền, sơ thiền như tới tứ thiền đó, cái tâm mà kẹt sắc là tâm gì? Yes, vẫn tin vào cái ngã. What else? It's more than that, more precise than that. You stuck to form, kẹt vào về cái sắc. Okay. View a body, có cái thân, thấy cái thân. That's one. Okay. You attach to things that has a form. Mình còn chấp vào cái gì có tướng. For example, you attach to a human body.
especially the girl's human body. Chẳng hạn như mình kẹt vào cái thân của người phụ nữ, thích nhìn cái thân người ta, you like to look at the body. Okay? Not necessarily in a sexual thing, only in the sense you like to look at the form. Okay? Không phải mình nhìn người ta để thèm thuồng về cái dục vọng, mà nhìn thích vào cái dáng. Is it clear? Now, it's no longer the raw sexual attraction, but like the attraction to the form itself. So a little bit more lighter form of desire. Is it clear? Exactly? Are we speaking from experience or what? Anyone have that problem? Come on, raise your arms. Okay? You too? Okay. Trong cái bàn có trong cái bục gỗ cái xéo cái xéo trong office mới có một trong bộ xéo thứ ba đến. So is it clear? You see, now it's not about sexual things anymore, but the sexual form, the form itself. Hello. Okay, so you still drawn to, let's say, the shape. Okay, hàng như mình bị kẹt vào cái dáng. Okay, so form is something. What is form? Form has a shape. Okay, pay attention, folks. This is where you're stuck. I'm spending time to explain to you where you're stuck right now. So you pay attention. Okay? Mình thấy cái dáng, có cái dáng, mình thích cái dáng. Cái tướng bên ngoài. Okay? And form also has substance as well. Cái dáng, cái form, cái sắc nó có một cái thể chất ở trong nữa. There's something inside. Beside the shape, you'll see something there as well. Okay? I don't know how to explain that in English. But có cái thể. Substance. There's something inside as well. We're not only talking about the form outside, but also inside. You know there's something inside there as well. That the nature of the substance is that it obstructs. It's like obstructing light. Obstructing water. Yes. But the characteristic is that it is obstructive. It has something there. Yes. It's not empty. Is that clear? It's not light. So is it like if you don't want to look bad, is that Yes. Okay. For example, good question. Good point. He says, for example, you do not want to look bad. Okay? That is attachment to form. Is it clear? Any questions here? If you meditate and you see these things arising, it shows where you stuck. Đừng luyện thiền. Có những cái tư tưởng nhảy lên đó, là cho quý vị biết đừng kẹt chỗ nào. Is that clear? All right. Now, if you are no longer attached to form, nếu quý vị không bị kẹt vào cái sắc nữa. Okay? So for example, like if you like karaoke, chẳng hạn quý vị thích hát karaoke. Okay? What is that? What is it? You like karaoke. What is it?
Yes. Huh? It could be both. Line number 1, number 2. Could be desire. Could be form. Okay. Depends on which part of karaoke you stuck to. Tùy. Okay. For example, if you like to go to karaoke because you like the music, that's the desire realm. Tới nghe nhạc karaoke là tại vì thích nghe cái nhạc đó. Cái đó là kẹt vào cái dục giới. Translate for her. Now she's curious. Is that clear? Yeah. What do you think? Why do you think I bring it up? Yeah, because she and her sister goes to karaoke. Yes. Mm-hmm. Yeah. Yes, absolutely. You attach your appearances. Ai hỏi là mình thích mặc áo quần đẹp cho đẹp này nọ đó, là mình kẹt vào cái dáng là sắc, mình kẹt cái sắc. Translate for her. That's very important. So let's say you know let's say I'm a monk and I want to have a nice clothes today, it's perfect and everything. That's attachment to form. Như người xuất gia mà thích mặc áo cho đẹp. Okay. Đó là kẹt vào cái sắc. Okay, so the question is, so how do you detach from it? Do you wear rags? Mặc đồ rách hả? Absolutely not. Không được. No way. There must be much easier ways. Huh? What's the easier way? Would you like to know? Why? So what does it mean? Does it mean not being attached to form? Does it mean that you supposed to wear rags? Chẳng hạn như nếu mình không kẹp vào cái sắc á, có nghĩa là mình mặc áo rách cũng được hả? Hay là sao? Nên mặc áo rách nữa. What's the fun in wearing it then? Tại vì nói nên mặc áo mà mình không có hãnh diện, mình không có thích gì lắm, thì tôi hỏi gì mặc áo đẹp làm cái gì? Yes. You cannot see nothing yet. No, it's too far. Okay, let me put it this way. Does it mean that when you wear, you're supposed to feel ashamed when you wear something nice? Nó ngược lại đi, cho nó rõ ràng hơn. Hay hàng như có nghĩa là một khi mặc đồ đẹp là mình phải mắc cỡ không? No, right? No, of course not, right? So what is it? What does it really mean then? It means that whether it's good or bad, it's okay to you. Có nghĩa là mình có đồ tốt hay đồ xấu, nó cũng như vậy đối với mình thôi. It's okay too. Yes. Ngược lại, nói như mình mặc đồ rách mà mình mắc cỡ, thì mình vẫn bị chấp vào cái tướng như thường. Is that clear? Could be positive and negative, same exact thing.
You can be attached to the positive or the negative. Like some of us are a little bit different. Any questions here? Absolutely. Chẳng như mình nói là mặc đồ rách, mình rất hãnh diện với đồ rách là mình đang kẹt cái tướng. We still attached to form. Okay. For example, left home people, some of them, oh, she's not here. Some of them like to wear like chẳng như mặc đồ rách mà mình rất hãnh diện đồ rách. Chẳng như có nhiều người tôi có ý tôi mặc xuất gia tôi ý mặc đồ rách đó để trong nó oai hơn, trong nó ngon hơn, còn mình chân tu hơn. Cái đó là đại kẹt tướng. Là kẹt sắc đó. Okay? We're not going to mention any names here today. Okay? Any questions? Okay. So either way, attached either way, good or bad. Dạng này không bị kẹt. Người tốt là xấu mình không bị kẹt hết. Does it help? Yes. Yes. Any questions? Yes. Cái đó là chấp tướng. So he says, let's say there's a monk who dresses funny, and he looks like an externalist. Looks real weird. Doesn't look like a monk. I said, what is that? I said, it's a form attachment. Okay, because you have to be different. Tại mình muốn mình khác người ta, là mình chấp vào cái sắc rồi. Okay. Tốt hơn mình tại sao mình như vậy thì mình bị kẹt. So whatever everyone else is doing, we do the same thing, then it's less attachment to the form. Okay. Anything else? Yes. Okay, now he's getting personal. Hỏi là người xuất gia, he says left home people, they are supposed to wear these sashes when they go outside or not? I said, you're getting real personal here. Because most left home people nowadays, they don't wear sashes anymore. Thì bây giờ mấy người xuất gia ra ngoài đường mặc áo. No, you don't. And they get offended when they see us wear this kind of stuff outside. Mà họ thấy mình mặc cái xuất gia mấy cái cà sa này, họ rất khó chịu. It offends them. Họ khó chịu lắm. Especially when we wear sashes to their temple, and they don't wear the sashes, they get real offended. Nhất là mình tới chùa người ta, mình mặc áo, mình khoác y vào, đắp y vào, người ta không đắp y, người ta rất là khó chịu. I remember I was in a temple in Taiwan. Lúc mà tôi qua bên Đài Loan học tiếng Tàu đó. I was staying in various temples. Tới mấy cái chùa in all temples, no one wears sashes. Không có chùa nào tôi tới mà người ta đắp y. And I went to a Vietnamese Hershang temple. Tôi tới ở một cái chùa một hòa thượng Việt Nam đó. And I started wearing my sash. Tôi bắt đầu đắp y một cái. He said basically he said take it off. Hòa thượng nó thẳng luôn đó, là gửi cái y ra. It's offensive. I went to a temple close to the roast meat here. Tôi tới một cái chùa gần đây nè. Okay. Hòa thượng, the Hershang invited me over because he has some funeral services.
Ông hòa thượng đó ông mời tôi tới đó tại vì ông muốn được nhiều người tăng để làm cái Phật sự cho nó xôm hơn. Okay, so I went over and then after we done doing the ceremony, lúc làm lễ thì ai cũng đắp y hết á, rất đẹp. After the ceremony is over, he took his sash off. Rồi làm lễ xong rồi ông gửi tháo cái y ra. He looked at me and said, take it off. Ra lệnh tôi là tháo cái y đó, không được đắp y. Okay, so nowadays people don't wear sashes outside anymore. Hiện bây giờ có những người xuất gia, phần lớn người xuất gia ta không có đắp y ở ngoài nữa. But that is wrong, đó là sai. Okay, because the Buddha's precept says we must wear our sash. Tại vì Phật chế rằng là mọi người xuất gia phải đeo đắp cái y này. Okay. Worse yet, there are quite a few left-home people. Có một nhóm người nữa, những người xuất gia nữa. When they go outside, let's say they go to school, to universities, hoặc tới trường đại học học. Họ mặc người thường, đồng phục người thường thôi. They wear lay people's clothing. They don't wear left-home people's clothing anymore. That's even worse. Cái đó còn tệ hơn nữa. Are you translating for routine or not? Yes, absolutely. You translate everything. You don't leave people in the dark. I explain things for a reason. Don't second guess me. Okay? Any questions? So the answer is it's improper to go outside without sash. But because this is Dharmic ending age, and people do it, and they think it's like the norm, they're wrong. Thành ra đúng theo giới luật của Phật chế ra thì nhất người Việt Nam mình đụng chạm nhiều người Việt Nam hay nói về cái chuyện này lắm. Tại vì như giới luật của Phật chế ra là người xuất gia khi bao giờ phải đắp cái y hết đó. Mà hiện bây giờ cái thời mạt Pháp này mấy người xuất gia không ai đắp y nữa. Không có nghĩa là họ đúng. Doesn't mean they're right. If they don't wear the sash, does not mean they're right. So yes, some people commented to me. Có một người mới nói tôi recently. She said that when we wear sashes to the other temples, like we went to the temple Thursday. Danny, are you translating? Or are you in samadhi? Okay. See, he does filtering for me to protect me, I guess. We went to another temple. They don't wear sashes. Tới một cái chùa khác, cách đây vài ngày tới một chùa khác người ta không đắp y nữa. So someone commented to me. Có người nói với tôi rằng là mình không nên đắp y, tại đắp y làm người ta khó chịu. They said you should be wearing sashes because it really makes people uncomfortable. I say let them be uncomfortable. Tôi trả lời lại kệ người ta khó chịu mình chịu. Okay. Just because they're wrong does not mean I have to be like them. Nếu người ta sai, mình cần theo người ta. Okay. I'd rather offend them and not create offenses for myself. Chẳng thà tôi mất lòng người ta nhưng mà tôi không tạo cái nghiệp để tôi đọa địa ngục. Because if I don't wear sashes, I create the offenses to fall to the hell. Không đắp cái y này á, là tạo cái nhân để đọa địa ngục. Yeah, 3 kinds. Yeah, any kind of e is okay. You're supposed to wear our sash. Okay, that's what left home people. But it's called Dharma ending age because the Dharma is disappearing. People don't understand anymore. Nó gọi là mạt Pháp là tại vì người ta không hiểu cái Pháp nữa. If they really understand the Dharma, they'll be wearing sash. Họ hiểu cái Pháp, người ta sẽ mang cái y này. Okay. Any questions?
But that's okay. If they don't wear sashes, then they will cause problems for themselves. But that's their choice. Họ không làm thì cái đó họ chịu cái quả của họ. Mình cần bắt chước theo. Okay. Họ you don't need to condemn them either. Họ không thể cần khinh người ta hoặc là coi thường người ta. It's none of our business. Mạnh ai nấy tu. Okay. Mình cần chê người ta, mình cần chỉ trích người ta. Ai hiểu tu được gì thì cứ tu như vậy. Whatever we understand, we try our best to cultivate. That's good enough. Mình hiểu được bao nhiêu mình tu bấy nhiêu là được rồi. Okay. You don't need to pass judgment on others. Không cần phải phán xét người ta. Okay. All right. Any other questions? Okay. Now, line number 4. Hàng thứ tư. If your mind, okay. So now number 3. Let me go to number 3. So if your mind is free from form, you know, not attached to form when you give, you plant the seeds to be born into the formless realm. Okay. Nếu quý vị cho bố thí mà cái tâm mình không kẹp vào cái sắc á, thì mình sẽ được trồng cái nhân để sanh vào vô sắc giới. It's that easy, folks. Nó dễ như vậy đó. No, let me finish. Lắc đầu cái sau. Mình trồng cái nhân để mình sanh sau này. What you do, you planting the seeds for future use. So when you plant the seeds, be careful. That's all. Mình lúc mình trồng cái nhân phải cẩn thận. Cái tâm mình giữ cái tâm mình cho cẩn thận. You need to pay attention to the mindset when you practice giving. Okay? And if you have these blessings, then it's much easier for you to enter samadhi. Nói cách khác, nếu quý vị có những cái loại phước này nhiều, thì lúc quý vị tu luyện, nó dễ đắc mấy cái định này hơn. This is why I'm telling you. Tôi giảng quý vị để quý vị hiểu cái đó. Tại sao quý vị tu nó khó khăn? Tại vì quý vị lúc mà tu bố thí đó, bố thí trật, thành ra không có đủ cái phước để mà tiếp tục tăng triển. So I'm telling you, I'm taking the time to explain things to you because I'm trying to point out to you when you practice giving, you use the wrong mindset. That's why when you practice, you have a hard time progressing to the next realm because you lack the adequate blessings to move to the next realm. Let's say you're in a form realm, chẳng bây giờ trong sắc giới, muốn tăng lên cái định lực vào vô sắc giới, you want to progress to a formless realm, you need to practice giving without being attached to form. Nếu quý vị muốn thăng lẹ hơn thì bố thí, cúng dường mà cái tâm nó không bị vướng vào cái sắc thì thăng rất là lẹ. You don't need to sit and meditate. Không cần với thiền nữa. You hear me? You don't even need to meditate. Không cần thiền. Those of you who hate meditation, you don't need to meditate. You practice the right, giving a right mindset, you can attain samadhi. Yeah. Người ta không cần thiền, ta không có phước để luyện. Okay? Tại luyện tu thiền, tu luyện nó cần cái phước để tu luyện. Người ta không có phước sao bây giờ? Một cách khác là bố thí. Okay? Is it clear? What? Sorry, I don't know where I'm at right now. I seem to be stuck here. Okay. Yes? What was the question again? Yes. Yes. The amount? Yeah, of course. Yeah. So nó ba cái phần, một phần là cái phước điền, cái phần thứ nhì là cái tâm mình lúc người cho, cái là cái của mình cho, có ba cái tất cả. Okay, the three things. Okay. Now, if you can give when your mind is apart from the three realms, như quý vị cho bố thí mà cái tâm mình nó
lìa ba cái giới này. You plant the seeds to attain fourth stage arhatship. Trồng cái nhân để đắc được tứ quả A-la-hán. Alright? Yes. Okay. Very good. Good question. Cái này nói ngon lành lắm, sao mình làm được? Okay. Very easy. So easy. This is, let me tell you a secret. Nói cái gì biết cái bí mật này. Cái này những người mà tu rồi á, kiếp trước đã tu rồi á, kiếp này làm dễ lắm. Those of us who cultivate in a prior life now can do this very easy. Mình có cái phước của mình. When you cultivate in prior life, now you have those blessings. Then you understand this thing here. You just set your mind when you give. You say, "I don't want to be stuck in the three realms." This is assuming you have those prior blessings. Then you connect with that immediately. Tại vì kiếp trước mình tu rồi thì mình đắc được cái trình độ cao rồi đó. Kiếp này mặc dù mình chưa đắc trình độ đó, nhưng điều mình nói là tôi muốn cái tâm tôi như vậy thì mình lắp vào cái tâm lúc trước mình cho được. Là cái phước của mình. Ngầu không? Isn't that fascinating? It's a shortcut. Tương dài một cái viện, cái đường tắt. Thử nghe không? Có hiểu không? Không cần hiểu, mình chỉ làm thôi. Mình về đem hết tất cả củ cải tới cúng cho chùa đã xong hết. Thành đấy đây cái đường tắt. Tại người ta có phước rồi, ta đi đường tắt được. You cannot take shortcuts unless you have the prior blessings. That's why you can goof off. This is so important. That's why this is why your cultivation is so important. Bởi cái tu hành nó quan trọng về đó. Tu hành mà đắc được cái gì đó, mình nó có sẵn đó rồi. Whatever you accomplish, you're still there for you. So in the future, when the conditions ripen, you can simply tap into it and then leap. Thằng mình tu đó, mình đắc được cái trình độ nào đó rồi trong tương lai, okay, mình tư duyên nó chín rồi, mình lắp vào cái đó xong mình thăng thôi, một cách dễ dàng. It's called sun enlightenment. Cái đó gọi là đốn ngộ. I'm teaching you the shortcuts. Okay? Now, if you don't have the blessings, you can't not use the shortcut. Nếu quý vị không có phước, anh nói cũng như vậy thôi, không xài cũng được đâu. Yes. Yes. But the shortcut right now, because the way I teach you right now, you need to cross your legs. That's too long. Yes. If you didn't know that, you won't be able to use it. Yeah. Ông nói đâu có gì mà đường tắt đâu. Tôi nói đường tắt có hai ý nghĩa. Lý do thứ nhất, nếu mình xếp bằng, mình đi từng bước lại, okay, thì nó chậm hơn cái này. Ngược lại, thì nếu như mà mình có phước rồi thì ông nói thiệt ra đâu có đường tắt gì, tại mình có sẵn rồi. Mình có sẵn rồi mình không biết xài. Rồi có người dạy mình xài. Even though you have it, Randy, and you don't know how to use it, it's of no use to you. You need someone to teach you about the shortcut. Có người dạy cái gì đường tắt chứ. See? All right. Any other questions? Yes. Thì đương nhiên rồi. Họ người chị nhá. Có gì someone has to tell you. Absolutely. Okay, any other questions? Anh thắc mắc gì nữa không? Yeah.
84,000 Dharma doors. Giving is the most important one. I have to say yes. Tôi phải nói, tôi phải đồng ý. It's the starting point of everything. Nói thiệt quý vị, cái bố thí là cái đầu tiên hết. Không có bố thí, vì không làm được gì hết. If you don't practice giving, you cannot do anything. At all levels. Tất cả những cái trình độ, quý vị phải bố thí. Cái người mà có trí huệ, khi nào người ta cũng bố thí hết. If you have true wisdom, you always give. Everything. You have to give before you can keep precepts. Không phải là cái giữ giới với là cái bố thí cái nào quan trọng. Tôi nói mình phải bố thí mới giữ giới được. You cannot keep precepts because you don't practice giving. Mình không có bố thí, mình giữ giới không được. You know that? You don't practice giving, you cannot keep precepts. Why is that? Tại sao như vậy? Tại sao? It's a blessing, so you have protection. Mình có phước thì mình được bảo vệ. But what about the sources that are non-greed? I tell you why you break precepts. Biết tại sao? Vì sao phạm giới không? Okay? Because you owe the other person. Mình phạm giới tại mình nợ người ta. Người ta tới ta phá mình. Now they come back and harass us. So if you don't owe that person, you can keep precepts. Nếu mình không nợ người ta, mình giữ giới được. Mình nợ, mình giữ giới được. If you owe them, you break precepts. For example, okay, you are a monk. Quý vị, người xuất gia. Okay? Và sao hoàng tục? Why do monks return their lay life? Because the monk owes that woman. Tại người thầy đó nợ cái phụ nữ kia. Về mà trả. Okay? So you don't owe that woman, mình không nợ người ta dụ mình không bị kẹt. If you don't owe the woman and the woman comes and entices you, you will not fall. Question. Bố thí có 3 loại. Okay. The 3 kinds of giving. Okay. The giving of wealth, bố thí tài bố thí. The giving of dharma, bố thí pháp. The giving of fearlessness, bố thí không bố thí vô ý. All right. Now, of the 3 giving, okay, 3 cái loại bố thí, okay, you constantly practice all 3 kinds of giving. Nếu quý vị có trí huệ, luôn bố thí 3 cái loại một lúc. You don't say I only practice giving dharma. Đừng có nói là tôi là có trí huệ nên tôi chỉ cho pháp thôi. That's not enough. Mình phải bố thí tài. You still have to practice giving wealth. And then you also practice giving fearlessness. Mình phải cho cái bố thí vô ý nữa. Bố thí pháp còn chưa đủ. You practice giving dharma alone is not enough. You will not make it. I can assure you of that. Tôi cam đoan cái gì. Bố thí pháp đi. Tôi không được đâu. For example, okay, because you see, I take the opposite. I differ a little bit from the common wisdom, Buddhist wisdom, where it says Dharma giving is foremost. Thường cái
Thông thường bên Phật giáo nói là cái bố thí pháp là đệ nhất. Tôi không nghĩ như vậy. I believe in balance. Tôi tin vào cái sự thăng bằng. Okay. Tại sao như vậy? Như bây giờ, let's say I'm a monk. Tôi là người xuất gia. Okay. Thành cái việc mà tôi thể cho dễ nhất là cho pháp. So the best thing, the most appropriate for me, convenient for me is giving a dharma, because that's what I do. Okay, tôi cho pháp đó. So I say, okay, I specialize in giving dharma. I'm not going to give any wealth. So I see a man who begging for it on the parking lot. Tôi bố thí pháp, tôi giảng pháp cho quý vị nghe. Xong tôi đi chợ, tôi ra ngoài sân parking lot, có cái ông đó, ông tới ngửa tay ông xin. I see a man coming to me and says, "Can you spare $1?" I said, no, sorry, I don't give. I don't have to practice giving wealth. I mean, I give dharma enough already. Twice on the weekend. I don't need to give you $1. Tôi nghĩ nếu mà mỗi tuần tôi tới đây tôi giảng pháp với vì nghe mỗi weekend 2 lần á, thì mình bố thí pháp đủ rồi, đúng không? Tội gì mình túng cho tăng đồng làm gì? Wrong. Tại sao? Why is it wrong? Because just to tell you a story, let's say that man is really hungry. He needs $1 to buy a burger. Cái ông đói mấy ngày rồi. He's been hungry for several days now. He needs $1 to buy the 99-cent burger at McDonald's. Muốn đói mấy ngày rồi, giờ muốn cần $1 để mà tới McDonald's mua một cái hamburger ăn. Okay? If I refuse the $1 to him, nếu tôi không cho ông $1 đó, because I didn't know that he needed money, I thought that he needed the money to buy a beer or something. Mình nghĩ là cái ông này mà cho $1 cho ông phi xì ke hoặc là ông mua rượu, ông uống thôi, mình cho làm cái gì, đúng không? Mình biết là ông ta là dùng tiền đó để mua đồ ăn đàng hoàng. Okay? So I say, I'm safe. I just give practice dharma. Dharma giving. I don't need to give money. Nghĩ mình an toàn mà, mình cho pháp mỗi tuần mình cho là đủ rồi. If I refuse that man's $1, nên không cho $1, I have planted the cause for me to go hungry. Không cho cái $1 như vậy, tôi trồng cái nhân để sau này tôi sẽ bị đói như ông. Là chết. Nếu mà bị như vậy làm sao mà giảng pháp được? If I go hungry like him, how can I speak dharma? How can I cultivate? Bị đói sao mà đâu tu bây giờ? Làm sao mà bố thí pháp bây giờ? Is it clear? That's why you need all three. Quý vị phải cần 3 cái. Không cách nào nói là bố thí pháp không là đủ. It's not wise. You only practice. Or you cannot say that I only practice wealth because that's what I have. Therefore, I don't need to worry about dharma and the other stuff. Ngược lại, quý vị có thể nói là tôi có tiền, tôi rất cho nhiều tiền là đủ rồi. Cái tài của tôi là làm ra tiền, tôi làm ra tiền tôi cho là đủ rồi, cũng không được nữa. Is that clear? Because if you only practice giving wealth, then you don't know how to give, do you? Nếu quý vị chỉ cho tiền không á, quý vị không biết làm sao mà cho, đúng không? Phải có cái pháp cho mới đúng. You need to know how to give. And that is dharma right there. Okay? You say, I make a lot of money. I excel making money. Okay? And I have a good heart. I give a lot of my money, my hard-earned money away. Okay? That's good, isn't it? Of course it is. But the problem with that is you don't know how to give. You only give on line number 1. Nếu if you spend your entire life working or making a lot of money, you can only at best do number 1. Get to number 1. Cho hết cuộc đời mình đó, cúng 2 tỷ bạc để cho xây chùa, để cho người xuất gia này nọ, thì cũng là cái hàng đầu tiên thôi. Isn't it scary? You waste your entire life, all you get is line number 1. Phí một cuộc đời mình thôi, mình chỉ hưởng được cái pháp, cái hàng đầu tiên thôi, dục giới thôi. Alright. Any other questions? Ai thắc mắc gì nữa không? Yes.
Ok. Rồi câu hỏi là nếu như có 1 đồng thì cho làm sao bây giờ? Ok. Give your wife. Cho vợ đi. Give your sister away. Cho chị đi. Yeah, she's gone. That's why I say talk behind her back. Nói xấu sau lưng người ta được. Okay. What if you have no money? Không có tiền sao bây giờ? Yeah, you give time. Không có tiền thì cho thì giờ. Cho cái sức của mình. You give your strength. You give your power. You give. Mình cho thì giờ của mình, cho sức của mình, cho công của mình. Does that help? You don't always have to give wealth. You know, what happens is that let's say you don't have money, chẳng mình có tiền, mình cho thì giờ là sao? You give time, right? The time you put into doing that thing, you get the equivalent market price for the time you put in. You give to the temple. Cho thì giờ, bỏ thì giờ làm cái chùa đó, công quả cho chùa đó. Thì cái thì giờ, cái giá trị thị trường của cái thì giờ mình làm đó. For example, you cook for the temple. Chẳng quý vị nấu ăn cho chùa. Okay. Thì không có tiền thì bỏ thì giờ nấu ăn cho chùa. You don't have money, you go to the temple and cook for the temple. Okay. You're generating the blessings of the market values for the labor or cook of your level. Thì vì quý vị tạo cái phước của cái giá trị của cái thị trường của cái người đầu bếp mà với cái trình độ quý vị thôi. So if you're a lousy cook, you're not getting much. Nếu quý vị nấu ăn dở thì đừng có tưởng phước không bao nhiêu đâu. You have to be a good cook, okay? I want to be clear, nói cho rõ. If you're lousy cook, don't go any near the kitchen, please. Quý vị mà nấu ăn dở quá, đừng có vào đừng vào làm ơn né nhà bếp cho tôi. Khổ sở. Yes. tạo nghiệp đấy. Nấu ăn dở tạo nghiệp chứ không có phước gì hết. Okay. Anything else? Yeah. I have to disagree. Bà nói là nếu ăn vợ thành tâm, she says if you are a lousy cook but if you're sincere, that's good enough. I say no, I have disagreed totally. Tôi hoàn toàn không đồng ý. Not if you have to eat it. Nếu cái người mà ăn phải đồ ăn mà mình nấu mình dở, mình có thành tâm người ta phải ăn đồ ăn mình, thường người ta không đồng ý. Okay, yes. Yes, absolutely. Because they don't know otherwise. They go to the soup kitchen because it's the only place they know. The fear of blessings matters. Nói là nếu mình cúng cái chỗ khác, thay vì cúng chùa mình nấu cái soup kitchen mấy cái nhà thờ đó, hoặc là mình vào chùa mình nấu thì đương nhiên nhà chùa nó phước nó nhiều hơn. Như vậy ai tới mấy cái chỗ nhà thờ khác mà nấu, người ta tới đó tại vì người ta chỉ biết cái đó thôi, người ta không biết cái người mà có phước mới biết tới chùa nấu. Người không có phước không bao giờ nghe được cái pháp đó. See, it takes blessings to be able to hear that you create more blessings by going to the right place. You don't have the blessings, you cannot hear it. Không có phước không nghe được cái pháp đó. You see? It takes blessings to generate blessings. Okay. Nhiều khi có nhiều chùa người ta có nhiều người muốn nấu quá, người ta không cần làm sao bây giờ. Okay.
Then you clean the bathroom. Như vậy chùi phòng tắm. Even better than the kitchen. Chùi phòng tắm nó còn phước hơn là nấu ăn trong phòng bếp nữa. Okay, now we're starting a new line of business. Okay, bathroom cleaning. Yeah. No, in the temple, you go to the temple. It's not about cooking. Usually you go to the temple, the kitchen is the worst place. Thường trong mấy cái chùa, cái phòng bếp nó phiền lắm. Why is that? Because you find the most afflicted people at the kitchen, the temple's kitchen. Thường cái phòng bếp chùa, trong mấy cái chùa, ở trong phòng bếp nhà bếp tạo phước rất nhiều. Tại sao như vậy? Tại vào đó phiền não dễ sợ lắm. You have horribly afflicted people, horribly afflicted. Okay, for some reason I don't know why, I still don't get it. You know, the people who work in the kitchen in the temple, they're so afflicted. Mấy cái người mà nấu trong bếp phần lớn người ta phiền não dễ sợ. Tôi không hiểu tại sao nữa. I still don't get it. This is why when you go there, you create a lot of blessings. Bởi vì vào đó tạo rất nhiều phước. Much more than working in computers. Hơn nhiều phước hơn là làm computer nữa. Much more. No two ways about it. Yeah, that's why. Yeah. Because it makes you make them so afflicted. No. Tôi nói là cái làm trong bếp á, nó còn tạo nhiều phước hơn là làm sửa mấy cái máy điện toán này nữa. Ông nói tôi chọc ông nói mấy người bếp thấy tôi là đuổi tôi ra. Nó đúng rồi, tại vì ông làm họ phiền não quá đấy. Yes. Yeah, they're so afflicted. I mean, it's just you know, it takes a lot of blessings to be able to survive in the kitchen. Ở trong bếp cần nhiều phước lắm. Cho họ phiền não quá đi. They're so afflicted. They chase you out. They cannot stand you. They butt heads and I know I'm bad mouthing the volunteers in the kitchen, but for some reason they get so afflicted. Trong bếp, trong chùa, họ phiền não dễ sợ. Okay? This is why I rarely I stay away from the kitchen. Bởi tôi né mấy cái chùa, mấy cái bếp mà tôi né xa em tới gần. They bark at you. Yeah. Yes. So most people's lives cooking is kind of a private thing. Yeah. And you cook in a group and people come in and everybody has their own way of doing things. Yeah, they have their own way of doing things and you're doing it wrong. And they lose their patience. They get upset. Yeah. Yeah, and they have all kinds of excuses. They say, you're doing this way, you're wasting so much at the temple. And they're always on the right. Trong mỗi lần ta nấu ăn, người có cái phương pháp khác nhau, người làm khác nhau, làm không đồng ý với nhau, họ cứ chỉ trích nhau, hỏi nó là làm vậy là sai, làm vậy tốn thì giờ làm vậy phí của Tam Bảo. Thành ai cũng đúng hết á. Everyone is right. Because everyone else is wasting the triple jewels property. Ai cũng là phí cái của Tam Bảo hết. Thành cái bếp nó phiền phức dễ sợ lắm. Okay? That's because you never learn Linda's Dharma. She has a Dharma that he arms people. Cái bà học trò đệ tử tôi đó, bà Linda, bà không tới đây nữa đó. Bà có cái khéo, bà chuyên môn giải cái mấy khó khăn đó. She's very good at that. Linda is excellent at that. She disarms people. You guys don't realize the skills. Cái bà hay dễ sợ lắm. Bà tước vũ khí người ta. Hay dễ sợ. You see, I'm sorry she doesn't come to the temple anymore because I meant to bring it up one of these days so that you guys watch her and see how she disarms you. Cái bà này, đáng tiếc cái bà không tới nữa. Bà có cái khéo léo của bà tước vũ khí mình. Rất là hay. See, you need to know how to do it before you can recognize it. Biết làm rồi mới nhận ra được bà. Không biết làm nhận bà không ra. Bà làm khéo dễ sợ lắm. She's so adept at that.
That's just why she's like everywhere she goes, including the kitchen people. Am I correct? Roberta? You never saw that in her. You never noticed that her skills. She disarms people beautifully. Bà này bà khéo lắm. Bà rất là khéo. She does it naturally, without even thinking. Bà khéo được, bà làm một cách tự nhiên, không cần suy nghĩ nữa. Hay lắm. We should try to bring her back one of these days. And you guys watch her, how she disarms people. Bữa năm ví dụ bà tới chùa một lần để quý vị quan sát làm sao bà tước vũ khí người ta. Would you like to? See, you just watch her and see how she does it. Watch her interact with others, how she disarms people beautifully. I like that. I really admire her skills. Tôi thích cái khả năng của bà. Mấy người còn trẻ không hiểu được. See, the young ones, they don't know how to do that. Or the old ones, they're too old to learn. Mấy người trẻ không hiểu. Người già thì già không học nữa. Chứ còn bà này bà khéo dễ sợ lắm. Yes. See, Lang doesn't know, Lang has zero that skill. Nhưng cái bà Lang sau đó hoàn toàn có cái khiếu đó. Cái khiếu. The skill to disarm people. Now you remember, you think back, you play back all the memories, it's how she disarms you. Tôi nói để quý vị biết là có nhiều người đã tu với đệ tử của tôi là lâu rồi, gần 2 năm rồi. Bây giờ để họ nhớ lại làm sao bà tước cái vũ khí của mình. You see? You agree with me? She disarms you. Yeah. Constantly. She disarms you constantly. Diffuses all the anger. You know. Even more than that, she diffuses your anger beautifully. Ông nhớ lại những cái cách cử chỉ bà, cách bà khéo léo bà, tôi nói hơn như vậy nữa. Là khi mình giận bà tới, bà gỡ cái giận mình luôn nữa. Khéo dễ sợ lắm. Hay lắm. You should bring her back one of these days and offer her a free lunch or something, or some toys or something. She's into toys. You have to give her toys and she comes. Cái bà này bà thích đồ chơi. Thành cho đồ chơi bà tới ngay. Okay. She has a huge collection of DVDs of movies. Và có một cái collection toàn movie của bà. So that's a clue for you. Anyway. Any other questions? Ai thắc mắc nữa không? You need to see them in action before you can recognize them. Phải thấy người ta làm mình chú ý mới học được cái nghề, cái khéo của người ta. Okay. I'm only telling you about this concept right now, but you need to see in action. Quý vị, tôi nói cái đó quý vị để quý vị để ý mà học hỏi người ta. Okay. The problem with Linda though is that when she disarms people, she still reveals that she's disarming people. The true people disarms you, they do it, you don't even know it. See, if Randy still remembers it, that means she's doing it excessively. If she had perfected it, okay, then she disarms you, you don't even know she disarms you. It's no con. It's no con. No con at all. That's ultimate con. It's no con. But you go by degrees, phải tập từng cái trình độ. Now you at zero, hiện bây giờ quý vị đang zero, huh? So you need to learn about, you need to learn from the master first, the mistress first, and then you graduate. You have to transcend her. Phải học thầy cái đã, xong rồi từ phải hơn thầy, huh? Yeah, I agree. Okay. And that's the ultimate. That is ultimate. It's a facade. Yeah.
No, she developed the skill out of survival, need for survival, because people took advantage of her. So she developed the skills, and she's smart enough to know how to do it. But she stuck on that skill. Okay, she never perfected it. If she perfected it, she would have done it so well that no one even notices it anymore. And that's her drawback. She stuck on that. Yes. Yes. Yeah. Yeah. See you later. Yes. Yeah. And people resent that eventually. Yeah. Nói tại vì cái người này người ta có cái khéo léo như điều người ta làm có cái tư lợi trọng lợi, thành ra ta vàng có những cái dùng những cái thuật đó để làm để mà làm lời cho họ làm lời xong họ được lời xong họ bỏ mình, thành ra cuối cùng cái người mà quen họ đó bất mãn, họ nói là cái người này không thành thật, người này lợi dụng người khác. And that's what she gets ultimately. In the long haul, that's what the kind of trouble you run into. Okay? She really liked staying here, Master, when that one nun was there. And when the one nun left the CTTV, she didn't want to be there anymore. There was a nun there that's now at CTTV. Wow. Okay. Anyway, yes. Going back to the blessing, when you do it, the last one time you mentioned that also the blessing is Maya. If you go and do it at another kind of temple, it might not have the same lesson. That's right. It's like money. You have an account in Bank of America. That was your example. Uh-huh. Go to Citibank, you're not going to get much. Yeah. Sort of, yeah. You still can get through Citibank, but you have to pay charges. Okay. Better example would be like you plant the strawberries in your field. You have to go back in your field to pick the strawberries. You can't go to someone else's field and pick their strawberries. It doesn't work. Okay. Any other questions? Okay. So how much should you give? That's Ước never dare ask a question. Ước vẫn chỉ hồi nãy hỏi. There are three things, right? The mind of the giver, or the receiver, and the gift. Ba cái. Là cái tâm khi mình cho, cái người mình cho ai, với cái vật mình cho. Mình nói, you talk about two already. What about number three? Vật mình cho. Okay? Cần cho bao nhiêu? Okay, you ask me honestly, everything you have. Nếu mà tôi hỏi tôi nói cho hết tất cả đi. No one is laughing. Không ai cười hết. You think I'm joking? Tùy cái khả năng của mình. Depends on your ability. Okay? So my answer is still, you give all. Tôi vừa nói là cho hết tất cả. Can you give us No way. That's right. I mean, you have nothing left for next beggar, next month, right? Cho hết làm sao mà cho người sư thứ nhì bây giờ? Then, what to do? Let's say you give everything. Let's say you give all your savings to the first person, and then you run to another beggar. What do you do? Yeah, there you go. You keep giving until you're out. Whatever you can help, give it all. Okay, so it's best not to keep any money on yourself. You only keep like 20 cents or so. So that when you have to give, you give 20 cents only. That's all you have. See? Don't bring a checkbook. Absolutely not.
Don't bring any plastic. Okay. So the amount is basically tells you how much you still attached to what you have. Nói một cách đàng hoàng nha, hết đùa nha. Cái số tiền mình cho hay của mình cho nó cho mình thấy mình đang còn kẹt bao lâu cái của cải của mình, còn bao nhiêu, mình đang kẹt bao nhiêu. Okay. All right. I think it's safe to move on. It's better to move on because phải nói tiếp chứ thôi nói nhiều quá cái con người bắt đầu nói là thầy nó dụ học trò. Yeah. Okay. What about number 5, line number 5 here? Cái hàng thứ 5 này. You give and loathe evil. This is very important. Cho mà ghét cái ác. Okay. So you cannot get along with evil. You cannot harbor evil. Không thích cái ác trong người mình. Okay? Inside. This is referring inside. Okay? You don't harbor evil. Okay? You throw it out. Thấy cái ác, mình thảy nó ra. Is that clear? This is why in Buddhism we stress so much in goodness. Bởi vì cái Phật giáo mà chú trọng cái thiện như vậy đó. Because ultimately it brings you to sagehood. Tại vì cái thiện nó đem quý vị tới cái thánh quả. Nếu mà ác, thánh quả không có thánh quả được. You're evil, you cannot become a sage. Is that clear? Okay? I have yet to see an evil arhat. Tôi chưa bao giờ thấy người A-la-hán nào mà ác hết. Not yet. Okay? Alright. So you loathe evil. You loathe scatteredness. Thích ác, không thích ác này. Không thích hồ đồ này. You loathe chaos. Không thích mất trật tự, hỗn loạn. Okay? And you cherish leisure and stillness. Thích thanh thản, thích thanh nhàn, thích tĩnh. Okay? You will become enlightened to conditions. Buddha. Sẽ đắc được Bích Chi Phật. Any questions? Okay. So, slow down. Bây giờ muốn đắc quả vị này á là phải thong thả xuống. Okay. Don't do so much. Don't try to do so much. Đừng có cố ý làm nhiều quá. Right? Because if you have too much to do, your mind is engaged. Cái tâm mình nó có nhiều việc làm quá, cái tâm mình nó quay. Okay. When your mind is engaged like that, your wisdom cannot overflow. Nếu mà làm nhiều quá, cái tâm mình nó bận rộn quá, có thể nó phát không được. Okay? And you need quietness. Mình cần cái sự yên tĩnh. Okay? So for example, you need to withdraw to, suppose in today's society, how do you find quietness and stillness, leisure and stillness? Ở đây sao mình cái xã hội này sao mình kiếm được cái chỗ thanh nhàn với cái chỗ mà tịch tĩnh được? Yeah. Well, I guess her point is that because she says she learned that it's supposed to be not attached to good and not attached to evil. That's why she. I don't know. Hỏi là cứ tưởng đó là tu Phật giáo là mình không nên vừa chấp ác mà chấp thiện nữa mới thành thánh được. Sao thầy giảng như là tôi đâu có biết đâu, tôi chỉ giảng thôi, tôi đâu có hiểu đâu. I just speak Dharma, I don't really understand it. What do you think? Quý vị nghĩ sao? Help me out here. Giúp tôi một tí đi.
Ý kiến quý vị sao? Sư cô nghĩ sao? Tại sao mình phải chấp thiện chấp ác? Mình theo thánh mình còn chấp có thiện chấp ác, sao mình làm thánh được? Tôi hỏi như vậy đó. Đi vào được cái gì? Là như enter emptiness. I have to think about it. Tôi suy nghĩ đi là cái này nó khó hơn tí. Yes, go ahead. What I'm thinking. But she says you need to make sure you discern between good and evil. If you don't think about it, how do you know? Huh? But she's saying we're not supposed to discriminate. It's an excellent question. If you like that, you're going to be in trouble. Text. This is why you're confused. Ông này ông nói là cái này đừng có bận tâm quá, tại vì cái băn khoăn cái chuyện nó không có lợi hết, nó càng khó khăn. Tôi nói vì vậy ông mới hồ đồ. Phải viết rõ ràng chứ. You have to be clear about good and evil, right? Routine, right? Has to be clear. But the question she asks is why should I discriminate between good and evil? That's a discriminating mind. Bạn hỏi đúng, tại vì mình biết thiện biết ác, mà tại sao mình phải cần phân biệt thân thiện với ác? Không phải là cái tâm phân biệt nó còn nặng quá hả? Đấy. How you answer this? See, the engineer is hiding. Good at asking questions, not good at giving answers. Yes. Nghe hiểu không? Nghe hiểu không? This is why you need to learn English. Bây giờ nghe, bởi vì quý vị học tiếng Anh như vậy đó, tại vì tôi dịch cái này được. I cannot translate this into Vietnamese. Okay, if I translate, I lose so much out of it. Dịch là mất hết. Nghe không? Hiểu không? When you reach sagehood, khi quý vị tới được thánh quả, you have some real wisdom. Quý vị có thực sự có cái huệ rồi. Okay? You are no longer confused about good or evil. Lúc mà quý vị thánh quả, đỡ đắc thánh quả rồi, quý vị không có còn cái sự hồ đồ về cái thiện và cái ác nữa. Right? Case in point. Right now you're not there yet. Hiện bây giờ quý vị chưa tới thánh quả nơi. Right? Okay? You're still not sure about evil and good sometimes, right? Nhiều khi mình chưa rõ cái ác cái thiện nó khác nhau chỗ nào, mình chưa rõ lắm, đúng không? For example, I give case in point. Okay? I want to help my son. Tôi muốn giúp con tôi. Okay? My son is confused by a woman. Con trai tôi nó bị người đàn bà khác làm mê hoặc. Therefore I need to help him. Is it good or bad? Như vậy tốt hay là ác? That's right. You're confused. You're not clear yet. See? You're not sure where is good and evil, where's the delineation, where does good stop and where does evil begin. It's not clear to you. Lay people, ordinary people are not clear about the delineation. Cái người phàm phu như mình á, mình chưa thấy rõ được cái sự phân biệt, cái ranh giới giữa cái thiện với ác ở chỗ nào, nó đích xác chỗ nào, mình chưa thấy được cái đó.
You agree with me on that? Anyone disagrees? Ai không đồng ý? Okay? As long as you're not sure about where the line is, you're better off staying on the good side. It's safer. Khi mà quý vị chưa thấy được cái sự ranh giới đó, thì cái mà an toàn nhất á, là ở bên cái thiện á, đừng ở ác. Thì cái chỗ đó mình không sai được. Mình không có đọa được. When you stay on the good side, you will not fall. Then you have a chance to become a sage. Quý vị không đọa, thì quý vị có cái cơ hội để mà thành thánh quả được. Does it make sense in your routine? So before you become enlightened, you need to discriminate between good and evil. Trước khi mình đắc quả, thánh quả, mình phải phân biệt ác với cái thiện ở chỗ nào. Để mình né cái ác. So you stay away from the evil. As far as possible from the evil. Để mình biết cái chỗ nào ác là mình né nó càng xa nó càng tốt. That's the strategy. Đó là cái chiến lược của mình. Do you agree with that? Once you become a sage, khi quý vị thánh quả rồi, there's no more good, there's no more evil. Khi thánh quả rồi, không còn ác, không còn thiện. Vì vậy mới nói là mình không cần phân biệt thiện với ác nữa. That's why they say there's no more discrimination between evil and good. That's the state of a sage. Cái đó là cái cảnh giới của một cái người thánh nhân. If you are not there yet, nếu quý vị chưa phải thánh nhân á, thì phải bắt buộc phải phân biệt. You're not there yet, you have to discriminate routine. Okay? Is that clear? Nghe rõ ràng không? Okay. Finally, last line, cuối cùng, cái hàng cuối cùng. Okay. You practice giving. And the compassion is very important. Lúc mình bố thí, mới tâm từ bi. This is why compassion have so much emphasis in Mahayana. Bởi vậy trên cái đại thừa mình chú trọng cái từ bi lắm, chú trọng cái tâm đại bi. Okay? Not only compassion, great compassion. Đại bi rất quan trọng. Phải nuôi cái mầm đại bi đó. You need to plant the seeds for great compassion. It's critical for Mahayana. Bên cái đại thừa mình rất quan trọng. Okay? Only then can you attain Buddhahood. Phải có cái tâm đại bi, phải đắc được quả, Phật quả. Is it clear? Why is that? Why is that? The compassion is so important. Tại sao cái đại bi nó quan trọng như vậy? Aside the fact that most people, when they hear others suffering, they are always willing to give. Chẳng hạn như phần lớn trên cái quả đất này, khi mà nghe người khác cực khổ, đau khổ, phần lớn ai cũng sẵn sàng muốn bố thí giúp đỡ. Isn't that right? Is that the case? When you hear someone suffering, you naturally want to give and help, right? Everyone is like that, right? Có đúng không? Is that true? Everyone feels that way. I can tell you that 99.9% of the time, that's how people are. Phần lớn người ta ai như vậy. You agree with that, right? Okay? That is the Buddha mind right there. Cái đó cái tâm của Phật đó. That you all have right there. Isn't that wonderful? That's my proof. Cái đó cái Phật tánh của mình đó. Nó lộ ra đó. Cái đó là your Buddha nature manifesting right there. Cái tâm Phật của mình nó lộ ra. Bởi vậy,
Mình có giống nhau, rất là nhiều cái giống nhau quý vị. Tưởng think about it, we have so much in common. We all the same thing. We all are very compassionate. Deep down we're very compassionate. Thành mình giống nhau chỗ đó đó. Mình ai tâm mình cũng rất là từ bi ở đó. Okay, any questions here? Ai có thắc mắc gì không? Yes, she has a question. Yeah, of course. Yes. I know is then the question. Trang Trung rồi. Yes. Yes. That's the compassion. That is the compassion. Yes. 可以。对对对对对对，是的，对对对，是的。对对啊。Okay. So she says she's laying a trap for me. This woman is dangerous. She says, okay, so I feel sorry for someone who's suffering, and therefore is that the mind of compassion? I said, yes, absolutely. He said, in that case, then I have a problem. Just say all day I see other people suffering, I feel so bad for her. Then I'm out of balance. Okay. Nghe hiểu, nghe nghĩa là hỏi tôi hỏi hai phần. Hỏi thứ nhất là thấy người khác đau khổ thì tâm mình buồn rầu, mình khó chịu, mình khổ sở với người ta. Đó là cái tâm đại bi đúng không? Cái tâm từ bi ở trong đó, đúng rồi. Ngược lại hỏi tiếp, nếu như vậy thì tôi xung quanh tôi thấy nhiều người khổ quá, thì tâm tôi suốt ngày tôi rất băn khoăn với người ta, thành tôi mất cái thăng bằng luôn. Thì như vậy làm sao mà tôi thành Phật được? How can you become a Buddha if you're like that, right? Okay? It's not about emotions. Cái đó không phải là cái tình cảm. It's about doing something about it. That's what Mahayana is. Cái Phật pháp mình thấy nó khổ, mình phải làm gì mình giúp, chứ không phải mình khổ theo là không đủ. Because when you do something to help them, Ruchi, your suffering ends as well. If you see them suffering and you don't help, you suffer with them. But you see suffering, you help, you end the suffering and yours as well. Trả lời sao? Là khi mà thấy người ta khổ mà mình giúp người ta giải quyết cái khổ người ta, thì như vậy mình làm ta hết khổ mà mình cũng hết khổ luôn. Còn nếu mình thấy người ta khổ mình không giúp á, thì người ta khổ tiếp, mình cũng khổ tiếp. Mình vẫn còn bức rứt như thường. Tại mình không làm. Phải làm mới gỡ được. Đại thừa là vậy. Đại thừa thấy nó khổ phải làm, giúp người ta, thì mình sẽ hết khổ. Mình có được thăng bằng. Đó, tại vì những người này chuyên môn thấy mà không làm, thành ra toàn mất thăng bằng. So you see, you don't do, you lose balance. Because your Buddha nature inside feels bad. Okay? Tại vì cái
từ bi mình ở trong có sẵn đó, nó khó chịu. So what she asked a very good question. Cái câu hỏi rất là hay, rất là thực tiễn. Tại mình thấy ta khổ, mình giúp á, là mình kẹt. You see people suffering, you don't help, you will be stuck. Okay? Good question. Okay. Very good. Excellent question. I'm glad you asked it because it helped me clarify where people can go wrong. Tại hỏi như vậy mới nêu rõ cái vị thấy là cái mình có thể sai chỗ nào. Okay. All right. We stop here today unless you have other questions. Có ai có thắc mắc gì nữa không? Yes, 2 more questions. Nói đi, sao hết. Hàng năm một thuở cuối tuần tôi tới chỉ bố thí pháp một lần thôi, một thứ bảy thôi, thành ra không sao hết. She has a long question. I said, I only give practice Dharma on Saturday, so I can give a little bit more, few more minutes. Nghề mà bức rứt. Má là cái bà mà ngồi xe lăn đẩy tay nữa hả? Yeah.
ở một gia đình ở đó thì có một cái con trai với được đi dâu với ba với cái cháu là 5 người để xuất ngoại, là gia đình đó 5 người đó là đi xuống bến xe đó, mới vừa xuống tàu thôi là chìm tàu chết hết 5 người. Tại gì đó hả? Không, cái bà mà cho cái mướn nhà, cái bà nghèo nhất đó. Cái bà chủ nhà đó. Bà chủ nhà đó. Thấy 5 người là má ổng kể cái chuyện cho mà nghe đó. Như vậy đó. Thấy cái nhân quả lá quá xa lệch. Cái đó là cái quý nhất, chứ còn cái của cải đâu có quý, của cải đâu có cho mình giải thoát được. Chính làm như vậy sau này vãng sanh mới được giải thoát được, gặp cái pháp vãng sanh, hiểu không? Cái phước là cho mình gặp cái pháp để giúp mình được giải thoát. Cái phước mình làm ra tiền nó làm mình kẹt, đâu phải là cái phước, là cái kẹt của mình. She has a nice story from her country, Vietnam. When she was in Vietnam, she said she and her family was not well off. Actually, they are very difficult. They are short of money, and they know of a family of 5, husband and wife, and 3 children who are even poorer than they were. So this in Vietnam, this is just before the Lunar New Year, and she met this woman there, and she says, I have nothing. I have no rice at home. I have no money. I have nothing. So I don't know how we're gonna go celebrate Lunar New Year. So her mother, Go Yin's mother, even though the family is pretty poor, she went to her sister, who are very rich. It's amazing. One sister is very rich, but the other sister is pretty poor. Go figure. How is it possible? Anyway, so she goes to her rich sister and asks for money, and she got $150, piasters. That's Vietnamese bucks, which is really nothing at all. Okay. And then she went on to another sister of hers, also very rich, and the other also gave her another $150. And the second one, we gave her the money and said, I know you're not well off, but you don't need to lie to me. If you ask money for yourself, you should not use someone else's name to ask money from me. That's not right. So she scolded Go Yin's mother for trying to cheat her. So Go Yin's mother came back with 300 piasters, Vietnamese dollars, which is worth about 50 cents or so, and she added her own $80, added 80 piasters, okay, and gave it to that family. The woman was so happy. The wife was so happy. She says, to tell you the truth, you see these rat poisons here? We plan to take it tonight since we have nothing. No other reason. You can't live like this much longer. Okay. So they were about to kill themselves that night. Without the $380, 80 piasters there, they gave life to five people. Okay. And later Go Yin says when the time for them to leave Vietnam and go to the States, the owners of the house that rented to that poor family of 5, all 5 of those rich people who have owned that property went left for the boat to the U.S. Okay, the boat sank, and then all the family dies, drowned. And I said, the moral story is that wealth is not about possession or money. Wealth is to encounter the Dharma to obtain your liberation. That's true wealth. Okay. So, for example, Wu Yin's mother, she encounters the rebirth Dharma here in this country. Hopefully, she can be reborn to Western Bliss Pure Land. That is the best form of blessing you can have.
not the money. Okay? All right. Questions, comments? Ai có thắc mắc gì nữa không? Nè, sư cô nói. Hay, chuyện thấm thía. You know, it's to be able to help people retain the dignity. Cái mà có cơ hội mà giúp người ta được cái bảo vệ cái tự trọng người ta, cái nhân phẩm người ta. I feel it's nothing more important. Không có cái gì quan trọng hơn cái đó. Sư cô nói.